và để xây 150 mét. Dán kèo lắp những cái đèn. Đây là nhanh. Đây là Hậu Giang. Gỗ lúa này. Ê, chắc hết này không? Đám này chắc hết không? Đám này là hơn 100 bao. Đâu? Rồi xuống. Cắt luôn nắm này chứ. Cái này làm này thơm không chứ? Thơm. Trời, nó ráng chắc cái cọ chắc nó ráng em hết luôn á.
sao bắt dễ vậy? À bị cán. Bị cán. Trời mập dữ vậy trời. Rồi tụi ông chạy rồi. Tụi ông chạy. Mấy cái thằng kia nó đổ lúa rồi. Nó chạy luôn. Cái phim luôn. Ở ngay bà lộ dốc nó cao, chất cao thì nói qua đó. Hay quá. Đó, con nữa, mỗi cá về nhiều quá.